Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya, bên cạnh ký túc xá phát ra tiếng động khó nghe. Tôi chả nghe rồi. Trong nhóm trường tắc cặp đôi này ở bên cạnh. Các bạn có thể hạ giọng xuống được không? Rất nhanh nam sinh trả lời, đã cắt cổ rồi. Bây giờ chắc chắn cô ấy chắc không thể kêu ra tiếng được. Anh ta còn gửi một bức ảnh. Trong ảnh cổ của người phụ nữ đã bị cắt đứt. Trên giường chảy toàn là máu. Tôi bị dọa một trận. Nhanh tay gọi chữ, bạn bên cạnh. Cậu không lẽ đã rước người thật rồi chứ? Trường chúng tôi là đại học bình thường. Bây giờ đã được nghỉ rồi. Nhưng một số sinh viên làm việc để tiết kiệm tiền phòng. Vẫn sống trong ký túc xá, để không bị lãnh đạo nhà trường phát hiện. Mấy người chúng tôi trộm ở ký túc xá của trường. Lập một nhóm ký túc xá trong trường, nhưng tôi không bao giờ ngờ tới. Bạn học 303 ở ký túc xá bên cạnh lại thật sự làm ra chuyện không thể ngờ. Vậy mà lại dẫn theo bạn trai tới ở cùng. Tiếng mà cô ấy phát ra thật sự là rất to, làm tôi không thể nghỉ ngơi. Nhịn không nổi liền tắc cô ấy vào. Nhưng bây giờ cô ấy bị cắt cổ rồi. Trong lòng tôi vừa hoảng vừa sợ. Nhanh chóng gửi tin nhắn, đại ca, anh thật sự đã rớt bạn gái anh rồi à? Một lát sau, nam sinh 303 trả lời lại, ha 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 ha. Rớt người là phạm pháp. Làm sao tôi có thể làm chuyện này? Rất nhanh, anh ta đã thu hồi gỡ hình ảnh xác chết của bạn gái anh ta xuống. Tôi nằm trên giường thở phào nhẹ nhõm. Cảm tình cái này 303 là đang cố ý hãm ta uy phong. Tôi không hài lòng một chút nào. Anh ta trực tiếp lấy hình người chết làm tôi sợ. Nghĩ như vậy, trong lòng tôi không nhịn được có chút oán giận. Đang muốn khiếu nại trong nhóm thì đột nhiên thấy 402 gửi lời mời kết bạn với WeChat của tôi. Giấy đăng ký xác minh của anh ta là 303. Không phải đang nói đùa với cậu đâu. Hắn thật sự đã rớt người rồi. Trái tim tôi đập thình thịch. Sau khi xác nhận chấp nhận bạn bè, tôi lập tức hỏi 402. 303 không thể giết người được đâu. Phải nhớ rằng rớt người là phạm pháp. 402 trả lời rằng tôi học pháp y. Thường xuyên nhìn thấy hình ảnh của người chết. Người sau khi chết, đồng tử sẽ giãn ra. Bức ảnh mà 303 vừa gửi. Người phụ nữ đó rõ ràng là đã chết rồi. Tôi hít một hơi thật sâu. Nhẹ nhàng chỉnh sửa tin nhắn, hay là chúng ta báo cảnh sát đi. 402 lập tức trả lời, không được, tuyệt đối không được báo cảnh sát. Cậu phải nên nhớ, bây giờ đã được nghỉ rồi. Nhà trường không cho phép học sinh ở lại trong ký túc xá đâu. Một khi báo cảnh sát, trường học xử lý xong vụ 303 có người chết, rồi sẽ xử lý chúng ta đó. Tôi có chút choáng váng. 402 nói không phải là không có lý. Cái chết trong ký túc xá của trường là một vụ bê bối. Chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến lãnh đạo trường. Lãnh đạo tức giận, có lẽ sẽ trực tiếp đưa mấy chúng tôi, sinh viên bí mật ở trong ký túc xá, xử lý đuổi học luôn, nhưng không báo cảnh sát. Cứ để kẻ rớt người 303 chạy thoát sao? Trong lòng tôi có chút do dự bất an, liền nhanh chóng gửi WeChat hỏi phòng ký túc 301. Bạn vừa nhìn thấy trong nhóm, 303 đã giết hình ảnh bạn gái của anh ta chưa? Cô nói xem chúng tôi có nên gọi cảnh sát không? 301 và tôi có quan hệ tốt hơn một chút. Chúng tôi làm phụ vụ ở cùng một quán trà sữa. Tôi muốn hỏi ý kiến của 301 xem cô ấy nghĩ như nào. Nhưng đợi hơn 10 phút, cũng không thấy 301 trả lời tôi. Cô ấy không nhìn thấy tin nhắn sao? Tôi hơi nghi ngờ. 301 vừa tan làm không lâu. Theo lý thuyết nói thì thời điểm này, cô ấy nhất định là đang chơi vua. Chẳng lẽ là cô ấy chơi quá tận tâm? Nhất thời quên trả lời tôi rồi. Khi tôi chuẩn bị gọi video WeChat cho 301, nam sinh 303 gửi một tin nhắn khác trong ký túc xá của trường. Sao mọi người không nói chuyện nữa? Không phải là bị bức ảnh tôi vừa chụp làm sợ rồi đấy chứ? Tôi nói với mọi người, bức ảnh vừa rồi là tôi đã photo sắc qua rồi. Mọi người đừng sợ. Huyền Cực lại gửi một video nhỏ nữa. Trong video, người phụ nữ vừa bị tách đầu và cổ mặc đồ ngủ. Một nửa trên ban công. 303 tiếp tục gửi tin nhắn đến, nhìn đi. Tôi không nói điêu mọi người chứ. Bạn gái tôi còn sống đây nè. Tôi hoàn toàn thở phào nhẹ nhõm. Trả lời, tôi thừa nhận. Vừa nãy anh làm tôi sợ đấy. Sau này các người lại kêu như vậy nữa, tôi cũng sẽ không gửi tin nhắn trong nhóm tắc 2 người nữa. 303 gửi một cái cười ha ha biểu cảm đến, yên tâm đi. Sau lần này bạn nhắc nhở, bạn gái tôi sẽ không bao giờ gọi nữa. Tôi đi ra khỏi giường để đi vệ sinh. Khi bật đèn lên, tôi đột nhiên cảm thấy tự nhiên lạnh sống lưng. Bây giờ đã khuya rồi.
Trong video được 303 gửi, người phụ nữ dựa vào nền trên ban công khi mặt trời lặn, mà không phải cảnh tối đen bên ngoài. Đoạn video này được quay trước khi người phụ nữ chớp. Nói cách khác, nam sinh 303 đang lừa dối tôi. Tôi mở to mắt, trái tim bắt đầu đập không kiểm soát được. Tôi biết, lần này phòng ký túc bên cạnh của tôi là có người chết thật, không quan tâm gì bị lãnh đạo nhà trường xử phạt. Tôi phải gọi cảnh sát. Tôi gọi 110. Lúc này, bên ngoài phòng ngủ của tôi bỗng nhiên có tiếng gõ cửa 302. Cô có đó không? Không phải vừa rồi tôi và bạn trai làm phiền bạn sao? Bây giờ tôi muốn tặng bạn một chiếc bánh nhỏ. Để bạn bình tĩnh lại. Tôi sửng sốt. Âm thanh phát ra ngoài cửa là do cô gái 303 phát ra. Nhưng không phải hắn đã chốt rồi sao? Khi tôi chuẩn bị mở cửa trả lời, điện thoại lại đến tin nhắn 402 gửi cho tôi. Đừng mở cửa. Tiếng gõ cửa bên ngoài càng dữ dội hơn, và có một giọng điệu kỳ lạ. Bạn trốn trong đó làm gì? Vừa rồi trong nhóm nói khi tôi kêu lớn tiếng. Bạn không phải rất uy phong sao? Người đứng ngoài cửa là kẻ giết người. Kẻ sát nhân đang bóp cổ. Phát ra âm thanh kỳ lạ của phụ nữ nói chuyện. Tôi sợ đến nỗi nước mắt sắp rơi ra. Nhưng tôi không dám nói. Tôi chạy nhanh về phía ban công, muốn trèo xuống qua ban công. Gọi cảnh sát ngay bây giờ. Tôi không dám phát ra âm thanh. Tôi sợ chọc giận kẻ sát nhân ngoài cửa. Chết tiệt, tôi thực sự hối hận vì khoảnh khắc này. Tôi đúng là bắt cho đi cày mà. Bất kể người khác kêu lớn hay không làm gì, khi tôi vội vàng, 402 gửi tin nhắn cho tôi. Bạn trèo ra khỏi ban công, đi theo máy điều hòa đến ký túc xá của tôi. Tôi thò đầu ra. Phòng 402 tầng trên đã mở cửa sổ ban công. Cậu ấy thậm chí còn ném ra một cái khăn trải giường, thuận tiện cho tôi leo lên. Tôi nắm chặt khăn trải giường, hạ thấp giọng hét lên, mau gọi cảnh sát đi. 402 không trả lời tôi. Sao cậu ấy không để ý đến tôi? Sợ bị kẻ giết người nghe thấy. Khi tôi nghĩ thầm thì trong lòng, đột nhiên nhìn thấy người bên nghiêng 403 thò đầu ra. Mặt cậu ấy trông rất căng thẳng, sợ hãi chỉ vào 402 không ngừng lắc đầu với tôi. Sau đó cậu ta lại lấy điện thoại ra. Tôi hiểu ý cậu ấy rồi. Nhanh chóng buông tay bỏ vào khăn trải giường, lại nhìn điện thoại. Cô gái trên điện thoại 403 gửi cho tôi mấy tin nhắn. Tuyệt đối đừng lên đó. 402 đã bị rớt bởi một kẻ giết người. Kẻ giết người đang ở phòng 402. Hắn ném khăn trải giường cho bạn, để dụ bạn lên lầu và giết bạn. Kẻ giết người đang ở phòng 402. Điều đó có nghĩa là bên ngoài ký túc xá của tôi không còn kẻ giết người nữa. Vậy tôi có thể nhân cơ hội mở cửa nhanh chóng thoát ra ngoài. Nghĩ tới đây, tôi nhanh chóng chạy đến cửa ký túc xá. Bên ngoài phát ra giọng điệu sắc bén, mở cửa ra. Mở cửa ra, tôi sợ đến nỗi lại chạy ra ban công. Sau đó tôi nhắn tin cho 403, tên sát nhân không có ở đấy. Bây giờ hắn ta đang ở trước cửa phòng tôi. 403 trả lời rằng kẻ sát nhân lên tầng 4 đã rớt chết 402 rồi. Sẵn sàng dùng khăn trải giường để dụ bạn leo lên. Nhưng bạn không bị lừa, nghe theo lời nhắc nhở của tôi. Cho nên tên sát nhân lại chạy xuống. Sức mạnh của kẻ giết người, tốc độ đều rất nhanh. Tin nhắn của 403 được gửi đến dày đặc. Hắn ta đến rồi, bạn phải tin tôi. Có một lỗ nhỏ giữa phòng ngủ của tôi và phòng ngủ 402. Tôi đã thấy toàn bộ quá trình kẻ giết người giết chết 402. Kẻ sát nhân dùng một con dao dài cắt đứt cổ của 402. Và tôi nhận thấy rằng kẻ giết người này, hắn, đó là vụ cưỡng hiếp hàng loạt bị truy nã trong đồn cảnh sát gần đây. 403 gửi đến cho tôi một liên kết tin tức. Nhấp vào liên kết, lập tức xuất hiện một khuôn mặt người đàn ông. Đàn ông không xấu xí, nhưng mắt hắn lộ ra màu trắng, nhìn rất giả dối. Trên tin tức này nói đơn giản, kẻ sát nhân là chạy trốn phạm tội. Tính cách hắn ta bạo lực và cáu kỉnh, chọn nữ sinh viên đại học để hãm hiếp và giết người hàng loạt. Lúc này ngoài cửa tên giết người như bị phát điên vậy, cầm dao cắt cửa chính. Âm thanh rắc rắc lần lượt kích thích màng tai của tôi, khiến tôi càng sợ hãi. Tôi run tay gửi tin nhắn cho 403.
Đừng nói nhảm nữa. Kẻ giết người muốn đột nhập vào phòng ký túc xá của tôi. Mau gọi cảnh sát đi. Tôi đã gọi cảnh sát rồi. 403 nói. Vừa rồi tôi còn lén chạy xuống lầu, sẵn sàng trốn thoát. Nhưng tôi phát hiện cửa chính của khu ký túc xá đã bị kẻ sát nhân khóa lại rồi. Ngược lại thực sự nhanh chóng cảm thấy tuyệt vọng. Hỏi xem, chúng ta nên làm gì bây giờ? 403 nói, bạn đến ký túc xá của tôi trước để trốn một chút. Chúng ta cùng nhau đối phó với những kẻ giết người. Tôi đến ký túc xá của cậu ấy. Tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Kẻ giết người là đàn ông. Trong tay còn có dao. Đừng nói 2 cô gái. Tôi sợ là 10 cô gái cũng không đánh được kẻ giết người cầm dao. Tôi bắt đầu nghi ngờ 403. Cậu ta có phải thật lòng giúp tôi không? Tôi có mâu thuẫn với 403. Mới hôm qua, cậu ta ở trên lầu phơi cây lau nhà, nước bẩn dính vào quần áo của tôi. Tôi đã nói với cậu ta mấy câu, cậu ta lao xuống lầu và tát tôi ngay tại chỗ. Một người phụ nữ như vậy, chắc là muốn tôi chết. Làm sao có thể giúp tôi? 403 vẫn đang gửi tin nhắn cho tôi. Trong ký túc xá của trường có tổng cộng 6 người. 301 tôi không liên lạc được. Tôi đoán cậu ta cũng chết rồi. 303 đã chết. Bây giờ toàn bộ phòng ngủ chỉ còn lại chúng ta và một tên giết người. Vì vậy, bạn đến với tôi. Chúng ta cùng nhau đối phó với hắn. Tôi đột nhiên bắt đầu bình tĩnh lại. Kẻ giết người luôn muốn phá cửa phòng ngủ của tôi. 402 ném khăn trải giường xuống cho tôi, muốn tôi bỏ đến ký túc xá của cô ấy. 403 luôn liên hệ với tôi, muốn tôi đến ký túc xá của cậu ấy. Cả ba đều có một điểm chung. Tất cả đều muốn tôi rời khỏi ký túc xá. Tại sao họ muốn tôi rời khỏi ký túc xá? Tôi bắt đầu hiểu ra. Ký túc xá trường mới xây, cửa phòng rất chắc chắn. Trong một thời gian, kẻ giết người không thể vào được. Vì vậy, một khi tôi rời khỏi ký túc xá, tôi sẽ chết. Ngược lại, chỉ cần tôi ở trong ký túc xá không ra ngoài, có thể tạm thời giữ mạng. Sau khi nghĩ về điều này, tôi hoàn toàn bình tĩnh lại. Ngoài cửa, kẻ giết người vẫn dùng dao để cố gắng cắt cửa phòng ra. Nhưng tôi không có gì phải lo lắng. Chuẩn bị gọi cảnh sát. Điện thoại vừa gọi ra thì đột nhiên tắt máy. Tôi bóp chặt điện thoại. Giận dữ và tuyệt vọng đang gào thét trong lòng. Tôi phải làm gì? Cứ như vậy chờ đợi mãi vậy sao? Cho đến khi kẻ sát nhân chặt cửa ký túc xá. Tôi bắt đầu bối rối, cảm thấy như lạc lõng trong mơ. Sớm muộn gì cũng sẽ bị kẻ giết người ngoài cửa xông vào giết chết. Lúc này bức tường bên cạnh phòng ký túc của tôi dần dần có một âm thanh tấn công thường xuyên. Tôi ngờ ra, trước đây tôi sẽ gửi tin nhắn cho 301. Cậu ấy đều không bao giờ trả lời tôi. Tôi tưởng cậu ấy chết rồi. Không ngờ cậu ta không chết. Tôi đi đến gần tường, hạ giọng hỏi. Là cậu hả? Cách một bức tường, Vượng Đạt 301 giọng mơ hồ vang lên. Tôi vừa chơi trò chơi hăng quá. Bây giờ tôi mới thấy tin nhắn bạn gửi cho tôi. Tôi đã biết rồi, có một vụ giết người trong ký túc xá. Tôi cũng sợ quá. Bạn đến đây với tôi được không? Qua đó cùng cậu. Tôi bỗng nhiên bật cười. Vượng Đạt 301 chắc chắn đã chết rồi. Bởi vì sau khi Vượng Đạt và tôi tan làm cùng nhau, nằm trên giường ký túc xá chơi game. Cô ấy chơi rất hăng, căn bản không có chú ý tới cửa phòng của cậu ta chưa đóng lại, mà là vẫn còn mở hé. Là tôi cố tình không đóng cửa phòng của cậu ta lại, để lại một lỗ hổng khiến cho cậu ta bị tên phạm nhân cưỡng hiếp hàng loạt. Đó nhìn thấy và với tính tình bạo lực của kẻ sát nhân. Nhìn thấy Vượng Đạt xinh đẹp nằm trên giường chơi điện thoại di động, tự nhiên sẽ đến mở cửa phòng và giết chết cậu ta. Mặc dù tôi và Vượng Đạt làm nhân viên phục vụ ở cùng một quán trà sữa, nhưng tôi không thích cậu ta một chút nào. Cậu ta thích lười biếng, việc gì làm cũng đến tay tôi. Những người như anh ta bị rớt bởi những kẻ hiếp dâm, đơn giản là quá rẻ với cậu ta rồi. Lúc đầu tôi gửi tin nhắn cho 301 Vượng Đạt, hỏi xem anh ta có muốn gọi cảnh sát không. Thực ra tôi không có ý gọi cảnh sát, mà là muốn xem cậu ta đã chết hay chưa. Vượng Đạt rất thích chơi game. Khi cậu ta chơi game, nếu tôi vô tình làm phiền cậu ta nhất định sẽ sưng mặt lên, sang cửa ký túc xá của tôi mà to mồm chửi tôi. Nhưng lúc đó tôi đã gửi tin nhắn cho cậu ta vậy mà không trả lời.
Trong khoảnh khắc đó tôi đã hiểu. Chắc cậu ta đang phải chịu đựng sự tàn bạo của một kẻ giết người. Bây giờ rõ ràng là cậu ta đã chết rồi. Vậy bây giờ ở bên cạnh chắc là kẻ giết người. Muốn dụ tôi ra khỏi ký túc xá, tôi không thể trực tiếp để kẻ giết người. Nếu không nó sẽ khơi dậy sự tức giận của cậu ta. Tôi chỉ có thể một bên cùng hắn diễn kịch, một bên tự cầu cứu sinh. Thế là tôi nhẹ nhàng mở máy tính ra, cắm các dữ liệu điện thoại vào máy tính, sạc điện thoại bằng lời nói. Sau khi điện thoại sạc và khởi động, tôi sẽ gọi cảnh sát. Tôi lại đi tới gần tường, tôi cẩn thận trả lời, Vượng Đạt. Tôi sợ. Bây giờ tôi bị kẻ sát nhân dọa cho toàn thân mềm nhũn, không cử động được. Kẻ giết người đóng giả Vượng Đạt im lặng một lúc. Hắn bỗng nhiên lén cười, 302 người đoán xem. Ta đã tìm thấy gì trong phòng 301? Một tiếng cực kỳ nhẹ. Nếu âm thanh rung chuyển đến, tôi mở to mắt. Kẻ giết người tìm thấy một bộ chìa khóa ở chỗ Vương Đạt. Đây là chìa khóa mở cửa ký túc xá của tôi. Trái tim tôi sợ hãi đến nỗi nó bắt đầu đập dữ dội, suýt nhảy ra khỏi ngực tôi. Vượng Đạt thường chơi game đến nửa đêm. Cậu ta lại có thói quen uống nước trước khi ngủ. Vì vậy, cậu ta luôn nhằm khi tôi ngủ say, điên cuồng gõ cửa phòng tôi, tìm nước uống ở đây. Để không bị cậu ta làm phiền, nên tôi đưa cho cậu ta một chìa khóa dự phòng của tôi. Chiếc chìa khóa đó từng giúp tôi ngủ ngon cả đêm. Nhưng bây giờ đó là chiếc chìa khóa đã lấy đi mạng sống của tôi. Lúc này, tên sát nhân đang đứng ngoài cửa phòng ngủ của tôi. Hắn đang cười. Khi tôi làm tình với bạn cô, bạn nghĩ chúng tôi ồn ào phải không? Bây giờ tôi muốn xem, khi tôi làm quen với bạn, giọng nói của bạn có lớn lắm không? Lời nói của hắn vừa dứt câu, một trận chói tai vang lên. Nếu âm thanh cắm vào ổ khóa đến, tôi bị sốc. Tôi muốn chạy, tôi thà nhảy lầu trước ngay lúc này. Tôi cũng không muốn chết trong nhục nhã dưới tay kẻ sát nhân. Nhưng tôi sợ quá. Nỗi sợ hãi giống như một cây dây leo dày đặc lá vậy, bí mật quấn quanh tôi, và tôi gần như không thở được, làm tôi không thể cử động. Toàn thân tôi đang run rẩy, nhưng chân tôi như bị đóng băng, không thể di chuyển một chút nào. Khoảnh khắc tiếp theo, tiếng nói giận dữ của tên sát nhân vang lên. Cô chơi tôi đây không phải là chìa khóa phòng của cô. Tôi vẫn đứng đó, nhưng miệng tôi cứng đờ vì sợ hãi. Nhưng từ từ gợi lên nụ cười. Tôi đã đưa cho 301 chìa khóa phòng của tôi. Chỉ là tối nay tôi biết kẻ sát nhân sẽ đến ký túc xá. Vì vậy, tôi đã đặt trước chìa khóa phòng của tôi, đã thay thế ở ký túc xá Vượng Đạt. Nhưng tôi đã sợ hãi. Tôi thấy tay nắm cửa sai, tưởng rằng kẻ giết người sẽ dùng vũ lực để mở cửa. Nhưng bây giờ rõ ràng là tôi đã đánh giá quá cao hắn ta. Bây giờ tôi đã xác nhận rồi. Vượng Đạt bị tôi giết bằng con dao giết người của sát nhân. Mà hơn nữa tên sát nhân sẽ không thể vào ký túc xá của tôi trong một thời gian. Tôi đi ra ban công, nhìn lên. Vậy tiếp theo tôi nên từ 402,403. Chọn nên giết người nào đây? Người sống ở phòng 402 tên là Kiến Đình. Cô ấy rất là xinh, chỉ tiếc điều kiện gia đình không tốt. Cô ấy giống như một bông hoa nhỏ mọc trên vách đá, có vẻ yếu đuối, nhưng cực kỳ mạnh mẽ lắc lư trong gió. Cô ấy là như vậy. Có được bạn trai thời thơ ấu của tôi, Tô Hằng. Tô Hằng vì cô ấy mà lừa dối tôi. Lúc đầu, tôi không phát hiện ra mối tình giữa hai người này. Tôi thậm chí còn thỉnh thoảng lấy sản phẩm địa phương của quê hương tôi, chia sẻ cho Kiến Đình ăn. Sau đó, cặp cẩu nam nữ cặn bã này phát sinh quan hệ. Sau khi mẹ tôi biết điều này, chạy từ nông thôn đến trường, hỏi Tô Hằng tại sao lại làm chuyện gì có lỗi với tôi. Người trong trường chỉ biết tôi và Tô Hằng là trúc mã, nhưng không biết tôi và Tô Hằng đã định hôn rồi. Tô Hằng tự biết mình có lỗi, cúi đầu không nói chuyện. Kiến Đình xông ra ngoài. Cô ấy cư xử như bạn thân rất vô tội, mặt không biến sắc nói dối với mẹ tôi là con gái bác không thể chịu đựng được sự cô đơn, nửa đêm đi khách sạn với rất nhiều đàn ông khác, cho nên Tô Hằng mới không muốn con gái của bác nữa. Mẹ tôi là một phụ nữ nông thôn. Trong suy nghĩ cổ hủ, bà ấy vẫn luôn coi trọng việc trinh tiết của một người phụ nữ. Do đó bị Kiến Đình nói như vậy, liền đột nhiên lên cơn đau tim, chết ngay tại chỗ.
Mẹ tôi chót là vì Kiến Đình mà ra. Điều này khiến Kiến Đình luôn cảm thấy xấu hổ với tôi. Vì vậy, trước khi kẻ giết người gõ cửa ký túc xá của tôi, khi dụ tôi ra ngoài, Kiến Đình tốt bụng nhắc nhở tôi, bảo tôi đừng mở cửa. Nhưng cô ta cũng không có não mà suy nghĩ, tôi cũng phải báo cáo. Mẹ tôi chót rồi. Cho dù cô ta có nhắc nhở tôi, cũng không thể giảm bớt sự hận thù của tôi đối với cô ta. Cô ta phải trả bằng mạng sống của mình để bù đắp mới được. Vì vậy, người tiếp theo nên bị giết bởi một kẻ giết người. Đó là Kiến Đình. Tôi đã quyết định. Hét lên với Kiến Đình. Kiến Đình đối mặt sinh tử này. Tôi sẽ không tranh cãi chuyện trước đây với bạn nữa. Bây giờ tên sát nhân đang xông vào cửa phòng ngủ của tôi. Bạn kéo khăn trải giường chặt vào. Tôi sẽ leo lên. Kiến Đình không nói gì. Chỉ là những tờ giấy màu hồng nhạt treo trên ban công của tôi. Hơi lắc vài cái. Kiến Đình, chỉ có cậu mới có thể cứu mạng tôi thôi. Tôi hét lên. Nhưng tôi không trói mình bằng khăn trải giường, mà là trói chặt một cái vali nặng. Khoảng 30 giây. Vừa rồi còn là khăn trải giường rất chắc chắn. Đột nhiên bắt đầu lỏng lẻo. Anh một tiếng truyền đến. Khăn trải giường màu hồng với vali rơi từ độ cao hàng chục mét. Tôi lạnh lùng nhìn chằm chằm vào chiếc hộp vỡ vụn bị đập vỡ. Nụ cười trên khóe miệng càng hướng lên trên. Đúng như tôi mong đợi, Kiến Đình không thực sự muốn cứu tôi. Tôi ghét Kiến Đình. Đương nhiên Kiến Đình cũng ghét tôi. Trước đây các bạn học đều rất thích Kiến Đình. Cô ta đẹp lại còn học giỏi. Chỉ có hoàn cảnh gia đình không tốt, nhưng cô ta không bao giờ phàn nàn, mà là cố gắng kiên trì kiếm tiền. Đối mặt với sự theo đuổi của phú nhị đại có tiền, cô ta cũng chưa bao giờ để ý. Vì vậy, mọi người đều tin rằng Kiến Đình đã ghim tôi. Luôn cho rằng là do tôi bỏ rơi Tô Hằng trước. Sau đó mẹ tôi bị Kiến Đình tức giận nên mới đột tử. Vụ việc này gây xôn xao ở trường. Các bạn học đều có sự căm ghét và khinh bỉ đối với Kiến Đình. Cho dù tôi có lang thang hay không, Kiến Đình như một bề ngoài ba tốt của học sinh. Trước mặt một ông già nông thôn hơn 60 tuổi, mỉa mai con gái ông già hết lời. Điều này thực sự không nên. Kiến Đình ngay từ đầu có rất nhiều người yêu thích, giờ trở thành người bị mọi người phỉ báng. Cậu ta không chỉ ghét tôi, hơn nữa còn muốn giết tới. Vừa rồi tên sát nhân muốn xông vào ký túc xá của tôi. Kiến Đình biết lòng tôi rối loạn, vì vậy ném khăn trải giường. Hành động này dường như là muốn cứu tôi. Thực ra là cô ta muốn nhân cơ hội giết tôi. Người bình thường dưới sự mong muốn sống sót mạnh mẽ chắc chắn sẽ giữ chặt khăn trải giường, tuyệt vọng leo lên. Và đó chính xác là những gì mà Kiến Đình muốn. Một khi tôi nắm chặt khăn trải giường, vậy thì kết cục của tôi là một cái hộp bị vỡ. Một lúc sau, trên bệ cửa sổ tối màu 402 ở trên, Kiến Đình thò đầu ra, đang nghiêng đầu cùng cô ta bốn mắt đối diện. Kiến Đình, xin lỗi nhé. Tôi chưa chót. Sắc mặt Kiến Đình có chút hoảng hốt. Cô ấy nhanh chóng rút đầu lại. Khung cửa sổ 402 lại tối đen. Kiến Đình là một người rất thông minh. Cô ta luôn liên lạc với điện thoại của tôi. Không nói gì cả. Cô ta lo lắng tôi sẽ nghe thấy sự phấn khích trong giọng nói của cô ta. Chỉ tiếc, cô ta không biết là tối nay tôi tới.